Ping pong. Subscribe. Huh? Con cá mập mũi đỏ. Nhìn vây của mình ngầu chưa nè? Của mình ngầu hơn. Ôi thôi nào, những bạn cá mập ở Bắc Cực đang tập hợp lại, họ sẽ làm gì đây? Mình sẽ dẫn đầu xe trượt tuyết của ông già Noel năm nay. Hả? Nhưng mình mới là người nhanh nhất ở đây, mình phải dẫn đầu mới đúng chứ. Nào, với tầm nhìn tốt của mình có thể nhìn ở khoảng cách thật xa, nên mình dẫn đầu mới đúng. Nhưng nếu mình dẫn đầu xe trượt, nó sẽ trông ngầu hơn đó, vì mình là người ngầu nhất mà. Này, còn mình thì sao? Oh, mình cũng muốn kéo xe trượt tuyết nữa. Bạn hả? Kéo xe trượt sao? Ôi không, cá mập con quá nhỏ đi có thể kéo xe trượt đó. Mà nhìn cái mũi sáng bóng của bạn đi, trông nó đỏ quá. Mọi người chắc sẽ cười nhạo nếu nhìn thấy bạn đó. Kìa mũi đó, mũi đỏ, cá mập con, cá mập con, nhìn kìa mũi thật là bông ngờ. Mũi sáng bóng, chiếc mũi của bạn thật là sáng bóng kìa. Sẽ quá, ai ai cũng trêu đùa. Sao mũi của mình lại sáng bóng và đỏ thế này? Ôi tội nghiệp bạn quá đi, bạn chẳng thể chơi cho cô cá mập. Mình tin là mình có thể kéo xe chuột mà. Cuối cùng Giáng sinh cũng đã đến, ông già Noel đã tập hợp các cá mập lại. Vậy những cá mập sẽ kéo xe trượt năm nay là Chi Chi. Yes. Speedy. Yeah. Finn. Và Smarty. Yeah. Leo. Yeah. Vision. Yeah. Ta cần đi phát hết những phần quà này trong tối nay. Nhanh lên, đi nào. Ho ho ho. Nhanh hơn nào, cao hơn nào. Ho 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 ho. Xe trượt đang băng qua đại dương thì đột nhiên gặp một màn sương dày. Coi chừng cá voi kìa, dừng lại. Suýt nữa thì coi chừng. Ôi không, ôi không ổn chút nào, sương dày quá không nhìn thấy gì hết. Khoan đã, ánh sáng ở đằng kia là cái gì vậy? Ồ, là chiếc mũi đỏ của cá mập con đó. Ồ, thật sao? Vậy cùng đến đón cá mập con nào. Wow! Cá mập con à, mũi của con sáng đẹp quá. Hãy dẫn đầu đoàn kéo xe trượt tối nay nha. Dạ tất nhiên, được ạ. Cá mập con dẫn đầu đoàn kéo xe trượt, trông thật hạnh phúc và hào hứng. Cá voi, mọi người lượn sang trái nhé. Leo, cẩn thận nào. Ồ, cảm ơn cá mập con. Cá mập con à, tuyệt vời lắm. Hay ho cá mập con. Hay ho mũi đỏ sáng bóng của cá mập con. Kìa mũi đỏ, mũi đỏ, cá mập con, cá mập con, nhìn kìa mũi thật là bông người. Mũi sáng bóng, tất cả bạn bè đều yêu bao nhiêu. Bạn là nhất cá mập con à. Cá mập con rất vui vì chiếc mũi của bạn ấy ngày càng sáng bóng. Hoan hô, cá mập con. Cá mập con đã cứu lễ Giáng sinh và ông già Noel đã phát được hết quà cho các trẻ em trên thế giới. Này các bạn, điểm qua cái trò chơi thú vị của chúng mình qua Ping Pong Plus. Hãy chơi thử miễn phí ngay bây giờ.